Ít nhất một người đã thiệt mạng và 3 người khác bị thương sau khi một máy bay vận tải hàng hóa của công ty DHL của Đức đâm trúng một ngôi nhà gần thủ đô Vilnius của Litva. Theo cảnh sát và giới chức địa phương, chiếc máy bay khởi hành từ thành phố Leipzig của Đức khi đang chuẩn bị hạ cánh tại sân bay Vilnius vào sáng sớm nay 25 tháng 11 đã đâm xuống mặt đất, vỡ thành nhiều phần và trượt dài 100 mét rồi đâm vào một ngôi nhà. Người phát ngôn của Trung tâm Quản lý Khủng hoảng Quốc gia Litva cho biết không có dấu hiệu nào cho thấy có vụ nổ trước khi xảy ra tai nạn. Người thiệt mạng là người trên máy bay. Theo một số nguồn tin, người thiệt mạng là phi công. Ngoài ra có 3 người khác bị thương. Lực lượng chức năng đã sơ tán an toàn 12 người ra khỏi tòa nhà bị máy bay đâm trúng.